Tập 4. Bao giờ tẩu phái vợ chúng ta mới được trở lại làm việc vậy? Chuyện này phải đợi đội trưởng Trần quyết định. Trưởng phòng Lý, thư ký Lộc. Hồng Mai, cô không sao rồi hả? Tôi thấy mọi người đều không ở đây nhỉ? Thì đi chấp hành nhiệm vụ hết rồi mà. Cho tôi xem hồ sơ của tổ phá dỡ đi. Cô đã xem 3 lần rồi đó. Vậy thì phải mở rộng phạm vi, 3 lần sao đủ? Tôi nói anh phải nắm rõ tình hình mỗi một cô nhân viên ở trong này, kể cả họ hàng thân thích và bạn bè thân thiết của anh ta. Thế thì lượng công việc sẽ lớn lắm đó. Hôm nay anh không bận à? Cô không nói thì tôi cũng quên luôn đó. Tôi còn gửi tập tài liệu này đi. À nè, chuyện đó đợi sau khi đội trưởng Tôn về rồi nói sau nhé. Thư ký Lộc đi thong thả. Thư ký Lộc vào nhà máy vào năm nào? Vậy thư ký Lộc hả? Thư ký Lộc vào nhà máy từ 4 năm trước. Lý lịch sạch sẽ, tốt nghiệp đại học, là cây bút hàng đầu của nhà máy chúng ta đó. Bố anh ấy là liệt sĩ, từng là bạn lâu năm của giám đốc Hàn. Trước khi giải phóng, từng tham gia chiến dịch vượt sông cùng nhau. Sao vậy, cô định điều tra cả anh ấy à? Tôi chỉ hỏi vậy thôi. Đây là tổ công tác đặc biệt. Cái gì chuyên gia kế muốn rời khỏi nhà máy hả? Được, tôi biết rồi, anh ấy lại muốn rời khỏi nhà máy. Giặt hộ tôi với. Sao anh vô tích sự thế nhỉ? Sao anh lấy cái này lại rơi cái kia vậy? Chưa lấy đủ hả? Thôi, vậy là được rồi đó. Cô cũng biết đó thôi. Ngoài tài liệu toán học ra, thì tôi còn phải chuẩn bị tài liệu khoa học vật liệu. Đàn anh của tôi là khoa học vật liệu. Tôi cần dùng khi dịch ghi chép của anh ấy. Bây giờ tôi cũng sắp thành nữa nhà khoa học vật liệu rồi. Xin chào đồng chí. Chào ông. Vừa nãy tôi nghe nhân viên quản lý của tôi nói có người cần tìm những cuốn sách trong giá sách này. Là 2 người đúng không? Thứ nhất là tính chuyên ngành khá cao. Ngoài ra hầu hết đều không sản xuất và phân phối trong nước. Nhưng nếu 2 người đến từ nhà máy thiết bị thì để tôi nghĩ cách giúp 2 người đọc tài liệu từ Thư viện Đại học Bắc Kinh và Thanh Hoa được. Cảm ơn ông nhé. Ông là ai vậy? Xin tự giới thiệu. Tôi là Lạc Văn Ninh, là giám đốc của thư viện chúng ta. Tôi nhận được thông báo, chỉ cần là sách và tài liệu mà nhà máy thiết bị cần, thì chúng tôi nhất định sẽ phối hợp hết mình. Người này chính là chuyên gia trở về từ nước ngoài. Đúng không? Xin chào giám đốc Lạc, tôi là Kế Đan Dương. Chuyên gia Kế chào cậu, chào cậu. Vậy tôi nhất định sẽ nghĩ cách tìm được tài liệu tiếng Anh cho cậu. Sao ông biết anh ấy trở về từ nước ngoài vậy? Tôi nghe con gái tôi nói, nó cũng làm việc ở nhà máy thiết bị. Ai vậy? Là y tá ở bệnh viện và máy thiết bị Lạc Sang Sang. Tôi biết cô ấy được. Vậy 2 người tiếp tục đi, tôi tìm số tài liệu này. Khi nào có tin sẽ gọi cho 2 người được. Cảm ơn ông nhé. Tiêu rồi. Bây giờ đến giám đốc thư viện cũng biết anh rồi. Điều này chứng tỏ được điều gì chứ? Chứng tỏ bây giờ anh rất nguy hiểm. Đứng lại. Đứng lại, không được chạy. Gì vậy trời, đứng lại, đứng lại. Ngoan ngoãn chút. Tên gì? Dương Hải. Nhìn đi, anh có biết người này không vậy? Tôi không biết. Thanh thực được khoan hồng chống cự sẽ bị nghiêm trị. Tôi nghĩ không cần nói nhiều nữa đâu nhỉ. Được, tôi nói thật, tôi nói hết. Hắn là Điền Đại Dũng. Hắn biết mình đã gây ra họa lớn, nên hắn nói với tôi là sẽ trả hết tiền cho tôi. Cho tôi thêm một vài thỏi vàng. Có thể tìm được tiền Đại Dũng ở đâu nói. Tự do. Sự do đáng quý. Bạch Hủy kìa. 20 mét đã nói đâu, Kế Đan Vương còn nhanh lên. Nghỉ ngơi đầy đủ, đừng để kiệt sức. Tiêu Hủy con biết rồi. Thái Sơn Bạch Thần Tán có tác dụng bổ khí an thai. Cho thêm Bạch Thủy chuyên gia kế. Chú Bạch là chuyên gia kế. Chị Hồng Mai, sao 2 người lại đến đây? Phải cảm ơn lực lượng công an vĩ đại của chúng ta. Hôm nay đã đặt cách khai ân. Cho phép tôi ra ngoài cho thoáng.
Nếu đã không dễ gì được ra ngoài vậy, tôi đưa hai người đi thăm những nơi đặc sắc ở Lưu Môn nhé. Đi qua cây cầu kia, sẽ có một cái chợ ở đó rất vui. Được thôi anh. Bố con đưa họ đi dạo được không? Con đã nói là phụ việc cho bố mà sao con lại đi rồi? Bố, anh đừng có mà được nước lớn tới cho tôi nhắc lại lần nữa. Được rồi, có con hiếu khách. Bố kê đơn hộ con nhé, được về sớm nhé. Đi thôi. Vậy tôi phải cảnh cáo trước. Trong trường hợp đặc biệt thỏa thuận 20 mét mất hiệu lực, anh buộc phải đi bên cạnh tôi, hiểu chưa? Chị Hồng Mai, chị yên tâm đi. Em cũng sẽ trông chừng chuyên gia kế giúp chị. Tuyệt đối sẽ không để anh ấy thoát khỏi phạm vi tầm mắt của chúng ta. Được nể tình Bạch Thủy đó. Đi thôi, đi con, đi đây chú. Tiền Đại Dũng nói là 1 giờ trưa tại quán trà Hà Đê. Hắn đưa tôi tiền, tôi đưa hắn vé xe. Khí đan dương. Chậm thôi. Đây là gì vậy? Anh đi chậm thôi. Cô thấy chưa hay lắm. Tiếp đi. Lại đây xem đi, vừa ngon vừa đẹp đây. Chị Hồng Mai đằng kia bán bánh ngọt kìa. Chị ăn không, em mua cho chị một ít. Em đừng đi vội, em ở đây trong hộ chị đi 2 người. Đừng đi lung tung nhé. Tôi quay lại ngay, đừng đi lung tung đó nè em. Cô ấy đi đâu vậy không biết. Đội trưởng, sao Hồng Mai lại ở đây hỏng rồi, hành động trước đi rõ. Chắc Hồng Mai gặp đặc vụ rồi. Cô ấy chỉ có một mình, tôi sợ cô ấy gặp nguy hiểm. Chặn tất cả lối ra, 6 soát rõ rõ. Hồng Mai, sao rồi, có sao không? Tôi bảo anh ở yên đó rồi mà. Tôi thấy cô chỉ có một mình, tôi lo cô gặp nguy hiểm, không trông được anh ấy đúng không? Xin lỗi chị Hồng Mai, thật sự không ngăn được anh ấy. Ở đây nguy hiểm lắm, đưa anh ấy đi đi. Cô đừng trách người ta, cô đừng trách. Cẩn thận. Cẩn thận. Cẩn thận. Anh buông ra. Đứng lại cho tôi, không được chạy. Hồng Mai bảo vệ Đan Dương, anh cẩn thận nhé. Không sao chứ, tôi không sao, cô sao rồi? Nặng thế này à? Đến bệnh viện của nhà máy để em xử lý cho chị. Em nói xem sao, đến anh ấy mà em cũng không ngăn được vậy. Em xin lỗi nhé chị Hồng Mai. Tại em không ngăn được anh ấy. Em không ngăn được hay là không muốn ngăn em? Ở cạnh anh ấy là chuyện không có chuyện gì tốt lành.
Cái Đan Dương. Hồng Mai cô không sao chứ? Anh có chuyện gì à? Nói sao đi nữa thì cũng tại tôi nên cô mới bị đánh. Cảm ơn nhé anh đó. Sau này tránh xa Đặc Vụ ra. Đã là lời cảm ơn lớn nhất dành cho tôi rồi. Biết chưa hả ơ kìa? Ai biết được Đặc Vụ lại thích trốn trong chung tương. Có mùi không cơ chứ? Đã không có kinh nghiệm, đánh nhau thì đừng có chạy theo. Hóng chuyện được chưa anh? Anh nhìn anh đi với bộ dạng khoa chân múa tay của anh. Đặc Vụ không đánh anh thì đánh ai? Bảo vệ bản thân trước đã rồi hẳn lo cho người khác. Nhớ chưa? Mình có lòng quan tâm mà tỏ thái độ kiểu gì không biết. Phải. Hành động lần này là do em sắp xếp không chu đáo nên đã để Tiền Đại Dũng chạy mất. Em kết thúc sâu sắc, kiểm điểm sâu sắc. Đưa tôi. Thầy cứ yên tâm, tổ công tác đặc biệt nhất định sẽ truy sát đến cùng. Là lỗi của tôi không nhận ra anh đang gánh tội thay tôi. Tôi không gánh tội thay ai hết vì tôi là đội trưởng mà. À nè, cô vừa nói là lỗi của cô nhận. Cô nói cho tôi biết. Cô sai ở đâu nào? Kế hoạch bắt giữ mà các anh đã vạch ra, tại tôi đánh rắn độc cỏ nên khiến Tiền Đại Dũng chạy mất. Thế nên tôi mới nói nhiệm vụ 7 bại thì tôi phải chịu trách nhiệm. Thế à, nhưng những điều cô nói là lỗi của tôi. Nhiệm vụ của tôi là bắt giữ Tiền Đại Dũng. Nhiệm vụ 7 bại thì trách nhiệm thuộc về tôi, cô hiểu chưa? Vậy nhiệm vụ của tôi là bảo vệ Kế Đan Dương. Vẫn mặc anh ấy là lỗi của tôi, đúng rồi. Logic như thế này mới nói đúng. Trọng điểm đó Hồng Mai nè. Cô nói một vấn đề rất là chí mạng đó. Trinh sát viên nhất định phải hiểu rõ nhiệm vụ của chính mình. Tuyệt đối không được bất đồng. Nhưng tôi thấy Tiền Đại Dũng thì tôi đâu có mặc kệ. Vậy cô phải đặt giả thiết. Ví dụ như kẻ địch lần này lương đông kích tây. Mục tiêu của chúng chính là Kế Đan Dương. Cô đã nghĩ đến hậu quả chưa? Báo cáo đội trưởng, tôi đã hiểu rồi, kiểm tra sâu sắc. Được, chúng ta cùng viết kiểm điểm. Viết càng sâu sắc càng tốt rõ. Anh Tâm, công an bắt em. Em không trốn được mấy ngày nữa đâu. Nếu ở lại Lưu Môn thì sớm muộn gì cũng sẽ bị họ phát hiện em làm xong việc rồi chuyện này. Anh đưa tiền cho em để em chạy chứ. Chạy đi đâu? Chẳng phải lúc trước đã nói rồi à, em lo việc nước đổ giúp anh. Anh đưa tiền cho em, còn về việc em đi đâu thì khỏi cần phải quan tâm. Tối nay em nhất định phải đi. Lô Môn bé như cái mũi không ở được nữa. Công an ở khắp nơi, cậu đi đâu được ý. Anh là anh nuốt lời à? Tôi nói anh biết Trương Mã Ba. Tôi là dân cờ bạc, anh mới là kẻ chủ mưu vụ thuốc nổ. Nếu như tôi bị bắt thì anh chạy được, chắc anh sẽ không thoát được đâu sao? Cậu đang ra dọa tôi đấy à? Lời mình nói ra thì phải chịu trách nhiệm. Việc em đã làm rồi, tiền anh phải đưa cho em. Tiện Đại Dũng, tai họa này là do cả hai chúng ta gây ra. Dù cậu chạy đi đâu cũng sẽ không yên được đâu. Trừ phi chúng ta biến nó thành một vụ án không đột mối. Không đột mối? Ý anh là sao? Đừng cuốn nên thế nào, nào ngồi xuống đi. Tôi nói cậu nghe, vụ án không đầu mối tức là... Lấy được đồ chưa mà đã giết hắn rồi? Lấy được rồi. Yên tâm đi, công an đang điều tra hắn đó con ả. Hắn hú hí cũng bị bế đi rồi. Thằng ăn hại này không đối phó nổi đâu anh Thủy. Anh Thủy, bây giờ trên tay hai anh em mình đều chỉnh máu rồi. Chúng ta phải nhanh chóng thúc đẩy hành động cho sói. Tiết sắp xếp. Đội 5 chuyên gia sắp tới tàu hỏa lên Lưu Môn. Rồi anh định cho nổ tàu hỏa à? Bây giờ anh không phải điều phối viên đường sắt nữa rồi. Anh biết khi nào tàu hỏa sắp đến chắc. Dù cho nổ ở đâu thì lần này chúng ta cũng đều gây ra chấn động cả nước. Sói Tuyết bảo sau khi xong công việc 50 con cá, đuôi vàng nhỏ. Thực hả?
Được thôi. Hai anh em mình ẩn náu suốt bao nhiêu năm trời, sống chẳng khác gì chó. Giờ đây những ngày thế này sắp kết thúc rồi. Nào các y tá tập trung ra đây một lát nào. Thư ký Lộc có chuyện quan trọng cần thông báo. Để đảm bảo sức khỏe và chuyên gia trong nhóm chuyên gia, chúng ta cần thành lập một đội bảo vệ y tế ngay lập tức để bảo vệ toàn diện sức khỏe cho các chuyên gia. Tôi đăng ký tôi đăng ký, tôi cũng muốn đăng ký. Chủ nhiệm tôi cũng muốn đi. Chuyện này không phải các cô đăng ký là được đi đâu. Muốn tham gia đội bảo vệ y tế thì phải là người xuất sắc, vượt trội về mọi mặt mới được. Qua đánh giá toàn diện, bệnh viện, nhà máy và đoàn thanh niên, hiện tại đã có danh sách y tá rồi, tôi sẽ tuyên bố. Lý Đan Tuệ, Đỗ Phương Trần Mỹ, Tuyền Trương Linh. Được rồi, chỉ có vậy thôi các. Cô phải cố gắng làm việc nhé. Thư ký Lộc, tại sao trong danh sách không có Bạch Hủy vậy? Tôi là người nộp danh sách. Tôi hiểu rõ, có phải chính anh đã gạt Bạch Hủy ra không? Tôi có làm gì đâu. Đã bảo đây là quyết định của cấp trên rồi mà. Nhưng tôi nghe nói bố của Bạch Hủy có vấn đề nên mới bị gạt ra đó. Tôi chỉ nghe nói thôi. Bố của Bạch Hủy, bố cô ấy chỉ là bác sĩ đông y, có vấn đề gì được. Tổ công tác đặc biệt có quy định phải điều tra toàn bộ hồ sơ của nhân thân công viên trong nhà máy. Hồ sơ của bố Bạch Hủy có vài phần đáng ngờ, không rõ ràng. Cô nói xem, với tình hình như vậy, sao có thể cho cô ấy vào đội bảo vệ y tế được? Đồng Vân về xe 42. Tiểu Hủy, sao u ám thế con? Có phải là vì không gia nhập được đội bảo vệ y tế của họ không? Đâu có. Lúc đầu thì đúng là hơi bẫy vọng, nhưng về sau con nghĩ có vào đội bảo vệ hay không thì cũng đâu có làm được gì đúng. Chẳng qua chỉ là có thể tùy ý ra vào nhà chuyên gia thôi. Chỉ là nếu vì vấn đề thẩm tra chính trị. Con lo thẩm tra chính trị. Việc thẩm tra chính trị của con có vấn đề gì? Không phải con. Là bố hả? Xét theo dấu giày thì chiều cao của hung thủ không thấp, phải được 1m75. Thương chí mạng trên cơ thể của Tiền Tiến Dũng là do bị đâm chéo từ phía trên bên phải. Ngoài ra còn tìm được một dấu giày khác ở hiện trường, nhưng chỉ có một nửa, tức là lúc đó tính cả Tiền Đại Dũng thì nhà còn có tổng cộng là 3 người. Đã hỏi hàng xóm xung quanh hết chưa có nhìn thấy. Trương A Thủy không hỏi rồi, không thể xác định. Đã hỏi chủ nhà chưa? Chủ nhà đến Trùng Khánh làm công từ 1 năm trước, rồi căn nhà để trống suốt 1 năm nay. Hàng xóm cũng không biết rốt cuộc có người ra vào từ khi nào. Hình dạng của miếng đồng nát này rất lạ. Tôi đang nghĩ nó có liên quan gì đến vụ án không? Cái này thì tôi hỏi lão Triệu tổ trưởng tổ phá vỡ, rồi họ không dùng đến cái này. Nếu hung thủ là Trương A Thủy, một điều phối nhân viên đường sắt như hắn, cũng không dùng đến mấy thứ này đâu nhỉ? Các anh xem, nhìn thứ này có vẻ 2 miếng đồng giống nhau, nhưng thực tế chất độ dày mỏng khác nhau. Chắc chắn là có tác dụng riêng. Tôi lo có khi nào nó có liên quan đến số thuốc nổ bị mất. Không, Đê Vân, anh học về chất nổ phá vỡ. Anh thử nói về suy nghĩ của anh đi. Thường thì nếu muốn tăng sức công phá, chắc chắn không dùng đến thứ này. Nếu nói nó có liên quan đến thuốc nổ hay không, thì cho tôi chút thời gian để suy nghĩ. Không có gì vậy, chúng em đi trước đây ạ. Chủ nhiệm Cát, chuyên gia kế sắp tan làm rồi mà bận thế hả? Tôi vừa đi khám bệnh về chuyên gia kế. Thuốc Bạch Thủy lấy cho anh sao hả, hiệu quả không? Tôi dùng rồi, hiệu quả lắm. Nói đến Bạch Thủy ấy, tôi thực sự rất tiếc cho cô ấy.
Một đê chí tốt như vậy lại vì hồ sơ của bố cô ấy mà không thể gia nhập đội bảo vệ y tế cho chuyên gia. Anh nói xem có khi nào chuyện này là do ai đó cản trở ở bên trong không? Bác sĩ Bạch làm sao vậy? Tình hình cụ thể thì tôi cũng không rõ lắm, nhưng đúng là chuyện này khiến cho người ta rất sốc. Bạch Thủy phải buồn đến mức nào chứ? Được rồi, chúng tôi còn có việc, chúng tôi đi trước đây. Tạm biệt nha Chu gia kế được. Bố đừng có ngó lơ chuyện này. Con nhớ hồi con còn nhỏ, lần nào bố đi cũng là đi hàng tháng trời. Dù kháng Nhật đó trong hồ sơ của bố cũng chỉ viết sơ sài với cả lúc Lôn Môn sắp phải giải phóng. Trước đó vẫn bình thường, ngay tại lúc đó chân của bố lại bị trúng một phát súng. Bố nói xem, khi họ hỏi đến những chuyện này thì bố nói gì? Bố nói gì được nữa? Cái đơn dương. Cô sao rồi, cánh tay đã đỡ hơn chưa? Có phải anh muốn ra khỏi nhà máy không? Tôi không rảnh đâu nhé. Ra khỏi nhà máy làm gì thế, còn chuyện gì? Tôi hỏi cô nhé, cô có biết vụ Bạch Thủy không được vào đội y tế không? Sao chứ? Tôi nghe Bạch Thủy nói không được chọn vào đội y tế là do cô nghi ngờ hồ sơ của bố cô ấy có vấn đề. Có chuyện này không? Tôi không biết chuyện này. Hồng Mai, cô nói thật đi, lúc trước cô hỏi đông hỏi tây bố cô ấy. Chuyện này có liên quan đến cô không? Tôi hỏi đông hỏi tây bố cô ấy thì cũng đâu có nghĩa là tôi thấy Bạch Thủy có vấn đề. Ai nói với anh vậy? Tôi nghe nói tôi. Nếu như chuyện này là thật vậy, thì đây chính là sắp xếp của lãnh đạo và tổ chức. Chắc chắn họ có lý do của họ, biết chưa? Hồi đó bố đi theo quân đoàn 22 Đặng Bích Hầu ra khỏi Tây Xuyên đánh quân Nhật. Năm đó vũ khí pháo và súng của quân Tây Xuyên chúng ta đều đến mức không thể nào đểu hơn, chỉ có thể chiến đấu đến chết với quân Nhật. Bố ruột của con hy sinh vào chính lúc đó. Còn bố thì khi đó may mắn sống sót ở bệnh viện dã chiến. Bố của con, bố nhớ dặn bố nhất định phải tìm được con, phải thay ông ấy nuôi con nên người. Tôi biết chuyện y tá Bạch không vào đội y tế. Thư ký Lộc còn cất công cầm hồ sơ của Bạch Kim Hán đến tìm tôi, tức là hồ sơ của ông ấy có vấn đề thật à? Cũng không hẳn là có vấn đề, chỉ là viết khá mơ hồ. Ý của thư ký Lộc là việc của các chuyên gia đều quan trọng, vẫn nên cẩn thận thì hơn. Tôi thấy có lý nên nói Lò Tiểu Bạch. Tôi thấy trên đề viết Bạch Quang Hán từng bị thương còn lập công trong thời gian giải phóng Lô Môn. Phải, nói là bị bắn trong lúc dẫn đường cho giải phóng, quân bao vây giống quốc dân chạy trốn ở Đông Sơn. Sao thế, có vấn đề gì à? Không có gì trưởng phòng Lý, để tài liệu này ở chỗ tôi. Tôi sẽ xem thêm được. Chuyện sau đó thì con cũng biết rồi đó. Vết thương do súng trên chân là do trong lúc quốc dân đảng muốn rút lui, chúng muốn kéo bố đi cùng quân y. Lúc chạy trốn bố đã bị chúng bắn một phát. Bố chỉ nghĩ ở nhà còn có một cô gái cưng là con đang đợi bố. Bố liều chết cũng phải trở về. Bố phải thay bố con, nuôi dưỡng con nên người dạy con trở thành một cô gái tốt nhất. Ai mà có thể ngờ. Tiếc là vụ bẫy bại. Ai nói thế? Bố. Trong lòng con bố là ông bố tuyệt vời nhất trên đời. Con nói được như vậy là bố đã mừng lắm rồi. Lúc đó chiến tranh loạn lạc, có thể sống sót đã là tốt lắm rồi. Con nói xem Tiểu Hủy có thể viết hết những chuyện này vào hồ sơ không chứ? Bác sĩ Đông y.
Nếu là Lam Môn, đội trưởng, làm sao mà hùng hổ thế, anh xem cái này đi. Biến động bị oxy hóa rồi phải. Tôi đang nghĩ có phải đây là một phương hướng hay không? Hay là thử hỏi Đồng Bân đi thông báo bọn họ vào họp rõ. Mọi người xem đây là ổng dẫn bằng gì. Đồng hồ ở giữa chính là miếng đồng hồ. Chúng ta phát hiện đồng hồ có thể dạt được ở giữa đường kính của ống dẫn bằng chì với kích thước khác nhau. Sau khi bịt kín, sẽ cách ly thành hai khoảng cách khác nhau, đổ lần lượt axit brick và axit sulfuric vào hai bên, rồi bịt kín hai đầu. Đồng thời có thể là axit sulfuric ăn mòn. Một khi bị phân hủy do axit sulfuric ăn mòn, axit picric và axit sulfuric sẽ xảy ra phản ứng hóa học, ra ngọn lửa xanh khoảng 20 mét ở cả hai đầu. Sau đó cho nổ ngồi nổ để gây ra vụ nổ. Nhất định phải là loại đồng lá này à? Có rất nhiều điểm cần chú ý. Miếng đồng thau này, đồng thau được gọi là kim hợp đồng kẽm. Lượng đệm càng cao thì càng dễ bị axit ascorbic ăn mòn. Phản ứng hóa học với axit ascorbic sẽ càng lớn. Nhưng thứ này chúng ta tìm được gọi là đồng thau alpha vì nó chứa đầy 35% kẽm. 5 kg thuốc nổ em còn chẳng qua được cửa bảo vệ. Em mang vật gì? Yên tâm đi, thằng Lằn đã sắp xếp xong cả rồi. Chúng ta phải đảm bảo ghép trong chiến dịch bàn thạch. Tốt nhất là cả hai chúng ta có thể sống sót ra ngoài. Hai ta cũng phải tận trung với quốc dân đảng. Ẩn nấp từ năm 1949 đến nay. Đây là lần đầu tiên em thấy mình là một con người Đồng Bân. Tôi vẫn muốn hỏi thêm, họ tính thời gian quy định này bằng cách nào? Mấu chốt nằm ở miếng đồng nhỏ này. Nếu miếng đồng thau 0,8mm mà chúng ta nhìn thấy phản ứng với 70% axit sulfuric, thời gian để ăn mòn xuyên thủng là khoảng 20 phút. Bây giờ một vụ mà cũng phải học những kiến thức này à? Có thể tạo ra một quả bom tinh vi thế này, chứng tỏ chắc chắn tên đặc vụ này đã từng được đào tạo chuyên nghiệp. Mọi người tuyệt đối đừng coi thường quả bom này trong chiến tranh thứ hai. Còn 1 tiếng nữa, tổ chuyên gia sắp đến trạm rồi. Anh cũng đừng áp lực quá. Chúng ta đã sắp xếp và kiểm tra chu đáo và chặt chẽ. Đến vậy rồi mà, chắc là sẽ không xảy ra sơ sót đâu. Tôi cũng mong vậy nhưng chúng ta chân ướt chân ráo đến đây. Đặc vụ mới là dân bản địa. Tôi chỉ sợ chúng có cửa sau. Hả? Tôi nghe nói trước giải phóng, nhà máy thiết bị này là nhà máy quân giới của quốc dân đảng. Nhà máy quân giới phải. Sao cô biết bố của Bạch Thủy nói đó? Có khi đặc vụ lại có cửa sau đấy chứ. Năm đó xây nơi này chắc chắn có bản vẽ xây dựng. Bản vẽ xây dựng. Tôi biết rồi. Sao hồ sơ lại ở thư viện? Tôi gọi điện thoại hỏi, rồi một phần hồ sơ trước giải phóng được cất, giữ ở thư viện. Xem thử xem. Tôi tìm thấy rồi, Hồng Mai tìm thấy rồi à, mau cô xem đi. Bị xé mất một trang rồi nè. Chu Tấn ngày 27. Chẳng phải hôm kia à, về nhà máy ngay rõ. Tòa nhà chuyên gia. Trang bị thiếu là tòa nhà chuyên gia Quang Minh. Có ai tên là Chu Tấn không ạ? Sau khi chuyên gia đến nhà máy thì khoan hãy sắp xếp ký túc xá, đưa họ đến nhà ăn nghỉ ngơi rõ. Liên Kiệt, Hồng Mai, chúng ta đến tòa nhà chuyên gia mau lên rõ.
Vào đi chuyên gia kế. Thư ký Lộc. Tổ công tác đặc biệt đang kiểm tra tòa nhà chuyên gia. Anh có muốn tránh đi một lát không? Tôi thì có gì đâu mà phải tránh chứ. Chuyên gia kế anh cũng thích thơ à? Anh viết tiếng Anh à? Phải từng học hồi đại học. Nhưng hình như anh viết thiên âm tiếng Anh cố tình đó. Cố tình viết như vậy á? Đúng vậy, bởi vì xin lỗi nhé. Vậy hai người nói chuyện đi. Tôi đi thông báo cho những người khác tiếp đây được. Đi thong thả nhé, thư ký Lộc. Lại đây xem cho tôi với. Mau lên, tôi không có thời gian để đùa với anh đâu. Đây là bản thiết kế của tòa nhà chuyên gia, nhưng trang thứ nhất bị người ta xé rồi, anh xem đi. Trước đây nơi này là nhà máy quân giới thật nè. Bác sĩ Bạch nói đúng thật. Anh mau xem hộ tôi xem. Nếu đặc vụ ra tay ở tòa nhà chuyên gia vậy, khả năng cao là họ sẽ đặt 5 cái thuốc nổ ở đâu. Trang thiết bị là bản thiết kế của tầng thượng nhỉ? Tầng thượng. Tầng thượng thì sức tàn phá sẽ lớn cỡ nào? Không phải là tầng dưới à? Kỹ sư Sở. Xin chào cô, xin chào cục trưởng Dương. Kỹ sư Sở xin chào. Anh xem kỹ lại giúp tôi xem. Nếu là tầng này thì khả năng cao sẽ đặt ở vị trí nào? Sao rồi Hồng Mai? Đội trưởng, hai người xem thử trang này nhé. Đây là bản vẽ mật phẩm dưới đường cống ngầm của tòa nhà chuyên gia. Chuyên gia kế, bản vẽ này nhìn phức tạp nhỉ, đợi chút. Như vậy là có thể hiểu được rồi chứ. Tập trung vào mấy cây cột đó. Đó là điểm chịu lực chính của tòa nhà chuyên gia. Tại sao cây cột này lại không ở trong đường ống? Đây là cột nền nằm tại vị trí này của tầng 1. Đúng là chuyên gia kế. Có khác Linh Kiệt xuống đường ống cùng tôi rõ đi. Cô hiểu được còn gì thì học hỏi anh đó thôi. Anh xem tiếp tôi, hộ tôi xem có chỗ nào có vấn đề không. Chỗ này đúng không? Các chuyên gia mọi người vất vả rồi, nghỉ ngơi đã. Lát nữa chúng tôi sẽ sắp xếp chỗ cho mọi người. Được vất vả rồi, cảm ơn giám đốc được. Lộc Thanh. Giám đốc, việc kiểm tra tòa nhà chuyên gia thế nào rồi, sao vẫn chưa xong thế? Hay là tôi đi xem thử nhé. Mau đi xem thử đi được. Sao rồi, có phải phát hiện gì không? Tôi lần lượt theo bản vẽ một lượt. Nếu bên dưới tòa nhà chuyên gia không có bom thì thực sự không nghĩ ra họ sẽ đặt ở đâu. Hội trường. Tối nay lễ tuyên thệ sẽ diễn ra ở hội trường nào? Đây là bản vẽ của hội trường. Anh xem tiếp đi xem rồi xem kỹ lại lần nữa đi. Ở đây nè, đây là gì? Tại sao lại không có hội trường? Đây chính là một đường ống nước nóng đường kính 30 mét. Người không vào được đường kính nước nóng sao anh biết? Vì bên này liền với phòng nội, hơi quả lực là không có vấn đề gì hết. Thầy Chương từng nói với tôi, đôi khi không có vấn đề chính là vấn đề lớn nhất. Trực giác của tôi cho rằng chắc chắn trong này có vấn đề. Đồng chí Hồng Mai, cô kết luận dựa vào trực giác à? Trực giác cũng là một loại năng lượng phán đoán. Buộc phải lập tức tìm ra được trước khi chuyên gia vào. Ở đâu được nhỉ? Đội trưởng sao rồi, có phát hiện gì không? Không có. Đội trưởng Trần. Thư ký Lộc. Thư ký Lộc, đội trưởng Trần sao rồi?
Bao giờ tổ chuyên gia mới có thể vào tòa nhà chuyên gia? Họ đã đợi ở nhà ăn nửa tiếng rồi. Tòa nhà chuyên gia an toàn, có thể mời chuyên gia vào ở rồi. Tốt quá rồi, vậy tôi đi thông báo ngay bây giờ. Chú Sở. Ký Đan Dương. Chớp mắt đã 15 rồi, giống y như bố cháu hồi còn trẻ. Chú Sở chú cũng vậy. Bao năm rồi mà chẳng thay đổi chút nào. Vẫn trẻ như vậy. Không thay đổi hả? Người kết mạng trẻ mãi không già. Dù bản vẽ tòa nhà chuyên gia được phát hiện quá muộn, thiếu mất một trang, chắc hẳn là kẻ địch muốn chuyển sự chú ý của chúng ta. Còn 2 tiếng nữa là lễ tuyên thệ sẽ được tổ chức. Đã kiểm tra xong tòa nhà chuyên gia và đường ống ngầm. Phải cử người chuyên trách bảo vệ và báo cho các cổng. Khu vực nhà máy này, không phải nhân viên của nhà máy thì không được phép vào rõ. Nếu mục tiêu chính của địch đã là thủ trưởng và các chuyên gia, có thể yêu cầu họ tạm dừng tham gia buổi lễ tuyên thệ. Không. Kỹ sư Sở là chuyên gia hàng đầu trong nước, là viên thuốc an thần của công trình giọt nước. Buổi lễ này rất quan trọng. Thủ trưởng và chuyên gia từ Bắc Kinh nhất định phải tham gia. Còn nữa, tổ phá vỡ có manh mối mới không? Sau khi Tiền Đại Dụng chết thì manh mối của chúng ta đã bị đứt rồi. Không thể loại trừ khả năng Tiền Đại Dụng có đồng bọn. Tối nay tập trung người của tổ phá vỡ lại, không được thiếu một ai rõ. Lão Phạm gọi mọi người tập hợp. Được tập hợp nào? Tập hợp. Tập hợp nào, mau lên. Đứng vào hết đi nào, nghiêm. Bắt đầu điểm danh. 123.456.789 10 10 23 14 10 56. Tính cả tôi là 17, phải có 18 người chứ xem ai vắng. Đội trưởng Mã Ba vắng. Không biết tên đó lại chạy đi đâu rồi. Đúng vậy, không thấy Mã Ba. Có ai thấy hắn ở đâu không? Không thấy Mã Ba. Các anh có thấy không? Mã Ba thiếu một người, Mã Ba vắng. Đội trưởng không thấy Mã Ba ở tổ phá vỡ đâu hết. Mã Ba kiểm tra xem hắn có ghi chép cho nhà máy không. Kiểm tra rồi không có ghi chép. Thế này đi, anh và Hồng Mai lập tức đến nhà hắn tiến hành 6 bắt rõ Hồng Vân, thông báo cho các cổng ra vào. Nhìn thấy Mã Ba thì thực hiện biện pháp cưỡng chế ngay. Còn có phân xưởng, tòa nhà văn phòng, tòa nhà chuyên gia và ký túc xá, công nhân viên nhà máy kiểm tra, nhất định phải tìm ra Mã Ba. Rõ Quang Minh nhất định phải canh gác nghiêm ngặt khu vực hội trường. Rõ, đi theo tôi. Hồng Mai, cô qua đây. Cô xem nè, đây là bóng đèn xe hơi. Ắc quy xe hơi. Tôi nói nè, buổi lễ này rất quan trọng, không được xảy ra bất cứ sai sót nào, hiểu chưa? Hiểu. 2 anh em lên kia kiểm tra đi được. 2 anh vào hậu trường kiểm tra được. Alo. Anh đang làm gì vậy? Tự nhiên loa mất tiếng rồi. Loa không kêu anh đập vào mic làm gì, mau kiểm tra đi. Sao thế, chết rồi, loa có vấn đề rồi sao chứ? Sao rồi, đón lo bị vỡ hết rồi. Lạ thật, lúc chiều thử âm thanh vẫn bình thường, mà sao bây giờ lại hỏng hết vậy? Xảy ra chuyện lớn lúc quan trọng, có phương án giải quyết. Không lo công suất lớn, thế này thì chỉ có thể là đoàn kịch thành phố mới mượn được thôi. Họ ở gần nhà máy chúng ta nhất. Thế anh còn đứng đó làm gì, mau đi đi.
Thế này thì, không ngờ cậu lại đăng ký tham gia thật luôn. Bình thường cậu sợ nổi bật nhất, mà sao tự nhiên lại thông suốt vậy? Vì mình đã quen với một tấm gương tốt. Vậy là đúng rồi, Bạch Thủy tự tin là tốt nhất. Cậu xem người ta không nghe nổi nữa kìa. Cậu nói xem mình không biết hát. Mình mà biết hát, thì có phải mình cũng có thể biểu diễn tiết mục cho chuyên gia rồi không? Vậy hai chúng ta hát cùng, không được mình xấu hổ. Thực ra mình cũng hồi hộp lắm. Cậu xem nhiều chuyên gia kia thiết kế, lại còn ở nước ngoài vậy nữa chứ. Lỡ hỏng việc thì sao? Không sao đâu. Cậu cứ biểu diễn thật tốt là được. Đến lúc đó cho mấy người trong đội bảo vệ y tế nhìn. Cố lên, cố lên. Làm gì vậy? Đồng chí, tôi giao thiết bị loa đến. Hội trường của nhà máy các anh dục đó. Xuống xe kiểm tra.